Xin chào các bạn, hôm nay đã là mùng 1 tháng 8 âm lịch rồi. Như vậy thì đã chính thức bước vào cái mùa Trung thu năm 2022. Hôm nay chúng tôi mời quý vị cùng với chúng tôi đi một vòng xem coi là ở ngoài chợ đã tổ chức những cái hoạt động như thế nào để cho các em chuẩn bị đón một cái mùa Trung thu năm nay. Thì như các bạn đã biết đó, thì năm ngoái đó là do cái tình hình dịch Covid đó các bạn, cho nên là năm ngoái không có tổ chức các cái hoạt động vui chơi cho các em được. Thì năm nay tuy là dịch nó vẫn còn rải rác ở một số nơi, nhưng mà nhìn chung thì các cái hoạt động xã hội đã trở về bình thường. Thì hôm nay mời các bạn đi một vòng xem coi là thị trường đồ chơi, lồng đèn, bánh trung thu đã hoạt động như thế nào. Thì mời các bạn cùng với chúng tôi đi một vòng để xem coi các cái khung cảnh ở ngoài chợ họ đã chuẩn bị như thế nào để cho các em đón Tết Trung thu. Thì các bạn đã biết á, là Tết Trung thu á, ở Việt Nam mình á, thì nó có từ rất lâu rồi, từ thời nhà Đường. Tương truyền là trong một cái đêm trăng thanh gió mát á, thì nhà vua đi dạo trong cái vườn Thượng Uyển, và bỗng nhiên nhà vua thấy một cái chiếc cầu vồng bắc lên mặt trăng. Thì ở trên mặt trăng thì vua nhìn thấy có một cái người đẹp, rất là đẹp mà ở trên mặt trăng đó. Thì nhà vua mới leo lên cái chiếc cầu vồng đó và lên cung trăng chơi với người đẹp. Thì sau khi mà trở về thế gian thì nhà vua mới cho thành lập cái Tết Trung thu. Từ đó người ta còn gọi là Tết Đoàn viên, vào trung tuần tháng 8 hàng năm. Thì cái sự tích nó như thế thì không biết là có thật hay không, nhưng mà tương truyền như vậy thì mình cũng xin kể lại để cho các bạn xem. Trước mặt các bạn là đã đến trung tâm hành chính của huyện Tân Hiệp rồi các bạn ha. Thì các cái hoạt động cũng còn thưa thớt lắm. Đây là cái trường học thì cũng chưa có thấy tổ chức các cái hoạt động gì để cho các em đón Tết Trung thu. Ở chợ thì cũng còn rất là vắng vẻ, và các cái tiệm bán bánh, tiệm bán lồng đèn cũng chưa có hoạt động gì các bạn ha. Thì Tết Trung thu á, không có thể thiếu được cái lồng đèn các bạn. Cái lồng đèn là tượng trưng cho cái sự bình an, may mắn, gồm có đèn ông sao, đèn cá chép, đèn làm bằng thủ công. Hồi xưa đó thì chỉ có làm bằng thủ công thôi, làm đèn ông sao, dùng những cái lon để mà mình làm những cái chiếc lồng đèn á, rồi mình đốt cái đèn cầy vô các bạn. Rất là vui, rất là có cái ý nghĩa nhân văn. Nhưng mà đối với cái thời đại hiện nay đó thì tất cả đều được thương mại hóa, và người ta làm lồng đèn hàng loạt bằng điện tử các bạn. Thì nó cũng có nhiều cái tích cực ở trong đó, giúp cho chúng ta không phải tốn thời gian để làm, cũng như là các em nó có nhiều các cái trò chơi phong phú hơn, các cái đèn nó đẹp hơn. Nhưng mà theo quan điểm cá nhân của tôi thì nó mất đi các cái ý nghĩa nhân văn tốt đẹp của cái việc mà chúng ta làm những cái đèn thủ công đó các bạn. Thì trước mặt các bạn thì phố xá các bạn thấy không, vẫn còn rất là vắng vẻ nha các bạn ha. Các cái hoạt động về bán bánh Trung thu hay là lồng đèn thì chưa có thấy bán ở trên phố xá hai bên đường nha các bạn ha. Ở đây là chợ Kinh Tám, thuộc huyện Tân Hiệp, thì cũng vẫn còn rất là vắng vẻ các bạn. Hai bên đường các cái tiệm bán lồng đèn cũng chưa thấy xuất hiện. Các cái tiệm bán bánh Trung thu cũng chưa có thấy họ bày bán ở hai bên đường. Đây là nhà thờ Kinh Tám các bạn ha. Hàng năm thì ở trước cửa nhà thờ này người ta cũng bán lồng đèn, bánh Trung thu rồi nhiều lắm, nhưng mà thôi hôm nay thì cũng vẫn chưa có thấy các cái hoạt động rầm rộ cho Tết Trung thu. Hy vọng là năm nay thì không còn dịch nữa, thì nhất định là sẽ có một cái mùa Trung thu rất là vui cho các em, và cả người lớn của chúng ta cũng có cái niềm vui chung với các em nữa. Đối với lại cái Tết Trung thu đó thì nó có một cái tục lệ là ngắm trăng phá cổ nha các bạn. Thì nghe kể là cái sự tích của chú Cuội Hằng Nga, rồi
và suốt cái tuổi thơ của mình thì mình vẫn tin là trên mặt trăng có chú Cuội ngồi ở gốc cây đa và có chị Hằng ở trên đó các bạn. Cái kỷ niệm tuổi thơ rất là dễ thương. Hàng năm thì cứ ngồi quây quần ở bên mâm bánh trung thu, nghe người lớn kể lại cái sự tích chú Cuội và chị Hằng. Rồi người ta còn chỉ cho mình những cái chỗ đen đen ở trên mặt trăng đó, hàng đêm các bạn thấy đó là cái bóng của cái cây đa, rồi có chú Cuội, có con trâu già ở dưới trên mặt trăng đó các bạn, rất là dễ thương các bạn ha. Đây đang là chuẩn bị tới chợ Kinh Năm rồi, cũng vẫn chưa có các cái hoạt động gì để báo hiệu một cái mùa trung thu tới cho các bạn. Cũng có thể là ở quê thì còn quá sớm, cũng có thể là các cái hoạt động thương mại nó chưa có được về tới cái vùng thôn quê này. Đây là khu vực chợ Kinh Năm nha các bạn nha. Sắp tới cái chỗ này là phòng khám Thạnh Trị, phòng khám Thạnh Trị bác sĩ Nguyễn Duy Hải rồi, đã tới chợ Kinh Năm rồi các bạn ha. Mời các bạn cùng đi tiếp với chúng tôi. Thì trước mặt các bạn là đã đến trung tâm thương mại của thành phố Rạch Giá rồi nha các bạn ha. Ở đây thì người dân còn gọi là chợ 30 tháng 4 đó các bạn. Thì ở trên chợ 30 tháng 4 này thì cũng vẫn còn các cái hoạt động thường ngày. Đã thấy xuất hiện những cái tiệm bánh trung thu rồi các bạn. Trước mặt các bạn là cái tiệm bánh Kinh Đô, một trong những cái thương hiệu nổi tiếng của Việt Nam mình. Thì Tết Trung Thu đó thì không chỉ có ở Việt Nam đâu, mà ở các cái nước châu Á người ta vẫn truyền nhau cái phong tục mà mừng Tết Trung Thu này, hay người ta còn gọi là Tết đoàn viên đó các bạn. Thì trước mặt các bạn là trung tâm thương mại của thành phố Rạch Giá, hay người ta còn gọi đây là chợ 30 tháng 4 nha các bạn ha. Thì suốt một cái quãng đường dài từ dưới Tân Hiệp lên tới đây thì chỉ có trung tâm thành phố này mới có những cái tiệm bánh thôi. Thì đã có bắt đầu người ta đưa những cái tiệm bánh về. Trước mặt các bạn là tiệm bánh Kinh Đô, một trong những cái thương hiệu nổi tiếng của Việt Nam mình. Rồi các cái người chủ của tiệm bánh họ cũng đang là chuẩn bị lắp đặt những cái tiệm bánh nữa nè, các bạn thấy không? Người ta đang là chuẩn bị để mà lắp đặt những cái nhà tiền chế để người ta bán bánh trung thu, bán lồng đèn, các cái hoạt động vui chơi cho các em. Ở bên này là bên hông cái chợ Nhà Lồng nha các bạn, hay còn gọi là chợ 30 tháng 4 đó. Thì cũng đã có các cái tiệm bánh Kinh Đô, tiệm bánh Đồng Khánh cũng đang là tất bật cho những cái công đoạn lắp đặt những cái kiosk lên để mà người ta trưng bày. Vâng, các bạn thấy là rất là nhiều bánh phải không ạ? Thì đối với lại các cái hoạt động mà về thực phẩm và cụ thể là bánh trung thu này thì chúng ta nên dùng những cái thực phẩm có những cái thương hiệu uy tín để tránh được những cái tình trạng mà ngộ độc thực phẩm hàng năm cũng có lác đác xảy ra nha các bạn. Thì chúng ta nên tới những cái tiệm bánh lớn uy tín như thế này để chúng ta mua cho nó bảo đảm được cái vệ sinh an toàn thực phẩm. Rồi chúng ta cũng nên quan sát cái hạn dùng nha các bạn ha, để tránh những cái trường hợp mà nó quá hạn thì nó gây ảnh hưởng xấu tới sức khỏe cho các em cũng như là người lớn chúng ta. Thì trước mặt các bạn là các cái tiệm bánh, các cái kiosk bánh trung thu đang là được trưng bày rồi. Và không những bánh không mà lại còn có cả các cái loại lồng đèn. Thì như hồi nãy tôi nói đó là hồi xưa đó thì chúng ta làm đèn bằng thủ công, chúng ta dùng tre nứa rồi chúng ta tự làm. Hồi cái tuổi thơ thì mình cứ hàng năm mong tới cái ngày Tết Trung Thu được cha mẹ, nhất là cha mình thì ngồi làm những cái lồng đèn cho các cái em nhỏ ở chung quanh xóm. Rất là háo hức, rất là vui các bạn. Rồi cùng nhau
đi đón rước, gọi là đi rước đèn vào cái đêm trăng rằm đó các bạn. Còn bây giờ thì những cái lồng đèn đều được làm bằng những cái điện tử đó các bạn, rồi nó có nhạc, nó có đèn chớp rất là bắt mắt. Tuy nhiên là với cái quan điểm cá nhân thì nó cũng mất đi cái ý nghĩa nhân văn các bạn. Trước mặt các bạn là lồng đèn nè, rồi bánh trái rất là nhiều, các cái loại bánh rất là thơm ngon. Tuy nhiên là đối với lại các cái vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm thì chúng ta nên hết sức chú ý. Chúng ta nên đến những cái cơ sở lớn, những cái cơ sở uy tín như thế này để chúng ta mua những cái loại bánh trái để cho cái đêm Trung thu nó được vui tươi và tránh được những cái đáng tiếc xảy ra trong cái vấn đề ngộ độc thực phẩm nha các bạn ha. Thì hàng năm cũng có một vài nơi, tuy là ít thôi nhưng mà đó cũng là một vấn đề cho chúng ta đề phòng. Vâng, các bạn thấy không? Như trên kệ là rất nhiều các cái lồng đèn, các cái món đồ chơi, tất cả đều bằng điện tử hết các bạn. Không có thấy một cái đèn nào mà bằng thủ công hết các bạn. Không có thấy, còn thấy như trong những cái bài hát là Tết Trung thu rước đèn đi chơi nữa, đèn ông sao với đèn cá chép, không còn thấy nữa các bạn. Tất cả đã đều được bằng điện tử hóa rồi. Theo quan điểm của tôi thì tôi cảm thấy nuối tiếc cái thời tuổi trẻ của mình, và cũng tiếc cho các em bây giờ không còn được vui đùa, không còn được náo nức mà chờ đợi cha mẹ mình làm cho mình những chiếc cái lồng đèn chính tay cha mẹ mình làm cho mình. Ngay cả cái đèn kéo quân mà trước mặt các bạn đây cũng bằng điện tử rồi các bạn. Hồi xưa thì họ làm bằng cái sức nóng của cái ngọn đèn đốt ở bên dưới đó, rồi nó bốc hơi lên và nó làm quay cái lồng ở bên trong thì mới gọi là lồng đèn kéo quân đó các bạn. Còn bây giờ thì tất cả đều là điện tử hết. Thì mới có một vài cái hoạt động nho nhỏ thôi. Ở trung tâm của thành phố lớn là thành phố Rạch Giá này thì mới có các cái tiệm bán bánh, các cái tiệm bán đồ chơi như thế này. Còn lại đa số ở các cái huyện thị nhỏ thì các cái hoạt động Trung thu cũng chưa thấy rầm rộ. Hy vọng rằng năm nay nó không còn dịch nữa thì chúng ta sẽ được đón một cái Tết Trung thu bình an, vui tươi, mà nhất mà có thể chúng ta đem lại cho các em. Thì cái ý nghĩa của cái Tết Trung thu hay là còn gọi là cái Tết đoàn viên thì những cái kiến thức nó còn rất là thiếu sót nhiều, nhưng mà mình muốn chia sẻ để cho các bạn thấy được các cái hoạt động của cái Tết Trung thu năm nay tại Kiên Giang nó đang là diễn biến như thế nào. Thì khi mà gần tới cái ngày Tết Trung thu, các cái hoạt động nó nhộn nhịp hơn thì chúng tôi sẽ có những cái clip để đưa tới cho quý vị trải nghiệm những cái tình hình các cái hoạt động vui chơi của ngày Tết Trung thu sắp diễn ra. Một vài cái chia sẻ nhỏ nhoi gửi tới các bạn, đặc biệt là các em. Chúc cho các em thiếu nhi sẽ có một cái mùa Trung thu vui tươi và hạnh phúc, đón nhận những cái niềm vui từ những người thân của mình đem lại cho các em. Còn đối với người lớn, chúng ta có một cái Tết đoàn viên, cái Tết tình thân, mà khi mà hàng đêm chúng ta ngồi ngắm trăng rằm thì chúng ta là có một cái điều kiện để chúng ta ngồi lại gần với nhau hơn, gắn kết những cái tình thân với mọi người. Vài điều gửi tới các bạn. Xin kính chúc các bạn một mùa Trung thu vui và hạnh phúc. Xin kính chào tất cả các bạn.